Hơn 17.000 km, đó là khoảng cách từ Việt Nam đến Venezuela, gần bằng đi nửa vòng trái đất. Nếu bay liên tục, chuyến đi cũng mất hơn một ngày, chưa kể còn phải quá cảnh qua nhiều quốc gia. Khoảng cách ấy xa đến mức nhiều người Việt Nam còn chưa từng gặp một người Venezuela nào ngoài đời. Thậm chí không ít người còn khó chỉ chính xác đất nước này nằm ở đâu trên bản đồ Nam Mỹ. Thế nhưng cuối tháng 6 năm 2026, 82 quân nhân Việt Nam đã chuẩn bị lên đường, mang theo hàng chục tấn hàng hóa, thiết bị cứu hộ, thuốc men và cả những chú chó nghiệp vụ để giúp một đất nước đang chìm trong đau thương. Đó là cuộc chạy đua với thời gian. Sau động đất, mỗi giờ trôi qua đều đồng nghĩa với việc có thêm nhiều người không còn cơ hội được cứu. Chính vì vậy, ngay sau khi nhận lệnh, toàn bộ lực lượng đã được huy động với tốc độ rất nhanh, từ lương khô, thịt hộp, nước sạch, nhà bạt, máy phát điện cho đến các thiết bị dò tìm hiện đại đều được tập kết về sân bay Nội Bài để sẵn sàng lên đường. Nhiều người sẽ đặt câu hỏi, tại sao Việt Nam phải đi xa đến vậy để cứu một đất nước ở tận bên kia bán cầu? Câu trả lời rất đơn giản, khi thiên tai xảy ra, điều đầu tiên người ta nghĩ đến không còn là quốc tịch hay màu da nữa, mà là mạng sống của con người. Hôm nay Venezuela cần giúp đỡ, ngày mai có thể là một quốc gia đã khác. Và biết đâu, một ngày nào đó, chính Việt Nam cũng sẽ cần đến sự hỗ trợ của bạn bè quốc tế. Tất nhiên, chúng ta không mong câu chuyện này xảy đến. Venezuela đã phải trải qua thảm họa lớn như thế nào? Ngày 24 tháng 6 năm 2026, Venezuela hứng chịu 2 trận động đất liên tiếp, gọi là động đất kép, có độ lớn là 7,2 và 7,5 độ Richter. Đây được đánh giá là trận động đất mạnh nhất mà quốc gia Nam Mỹ này phải đối mặt trong hơn một thế kỷ. Chỉ trong chưa đầy 1 phút, hàng loạt khu dân cư biến thành đống đổ nát, bệnh viện, trường học, trung tâm thương mại và cả nhiều tuyến đường quan trọng đều bị hư hỏng nặng. Theo những thống kê ban đầu, hơn 1.430 người đã thiệt mạng, trên 3.000 người bị thương, và điều khiến cả thế giới lo lắng nhất là hơn 50.000 người vẫn mất tích. Rất nhiều người được cho là còn mắc kẹt dưới các khối bê tông khổng lồ. Sau động đất, các dư chấn vẫn tiếp tục xảy ra, khiến công tác cứu hộ càng trở nên nguy hiểm hơn. Có những khu vực, lực lượng cứu hộ vừa đào bới vừa phải quan sát vì chỉ cần một rung lắc nhỏ là cả tòa nhà có thể tiếp tục sập xuống. Điều đáng sợ nhất của động đất không chỉ nằm ở những gì bị phá hủy ngay đó, nguy hiểm còn đến từ cuộc chạy đua sau thảm họa. Người bị mắc kẹt dưới đống đổ nát chỉ còn một thời gian vàng để được cứu. Khi nước uống cạn dần, không khí ít đi và vết thương ngày càng nặng hơn, khả năng sống sót sẽ giảm theo từng giờ. Vì vậy, tất cả các quốc gia có lực lượng cứu hộ chuyên nghiệp đều cố gắng đến hiện trường nhanh nhất có thể. Chính trong bối cảnh ấy, Việt Nam quyết định cử đoàn cứu hộ sang Venezuela. 82 quân nhân đều là những người được tuyển chọn kỹ càng. Những quân nhân của chúng ta không chỉ có chuyên môn mà còn phải có đủ sức khỏe, khả năng làm việc trong điều kiện khắc nghiệt và đặc biệt là có kinh nghiệm xử lý những tình huống sinh tử. Trong đoàn có các chiến sĩ công binh chuyên cứu người trong công trình sụp đổ, có các bác sĩ quân y sẵn sàng dựng bệnh viện dã chiến để điều trị cho người dân. Có lực lượng biên phòng cùng những chú chó nghiệp vụ được huấn luyện nhiều năm chỉ để làm một nhiệm vụ duy nhất, tìm ra người còn sống dưới đống bê tông. Đây cũng là lần thứ 3 Quân đội Nhân dân Việt Nam tham gia cứu hộ động đất ở nước ngoài, sau Thổ Nhĩ Kỳ năm 2023 và Myanmar năm 2025. Kinh nghiệm của lực lượng cứu hộ Việt Nam đã dày dạn hơn rất nhiều. Không ít thành viên trong đoàn lần này từng trực tiếp tham gia 2 chiến dịch trước. Và cũng chính vì từng trải qua những chiến dịch như vậy, chúng ta hiểu rõ giá trị của từng phút, từng giây trong công tác cứu hộ. Đó là lý do đoàn cứu hộ Việt Nam luôn cố gắng lên đường sớm nhất có thể. Bởi ở Venezuela, có thể ngay lúc này vẫn còn rất nhiều người đang chờ đợi được kéo ra khỏi bóng tối. Muốn cứu được người sau động đất thì lòng nhiệt tình thôi là chưa đủ. Điều quan trọng hơn là phải có đúng người, đúng thiết bị và đúng phương pháp. Chính vì vậy, đoàn cứu hộ của Việt Nam lần này không chỉ mang theo hơn 80 quân nhân mà còn mang theo cả một kho thiết bị chuyên dụng để xử lý những tình huống khó khăn nhất. Theo kế hoạch, đoàn mang theo khoảng 65 tấn lương khô, thực phẩm và vật tư cứu trợ. Ngoài ra còn có 1.500 bộ nhà bạt, 15 máy phát điện, 3.000 lít nước sạch cùng rất nhiều thuốc men, dụng cụ y tế và thiết bị cứu hộ hiện đại. Nhiều người sẽ thắc mắc, tại sao phải mang theo nhiều đồ như vậy trong khi Venezuela cũng là một quốc gia có lực lượng cứu hộ? Thực tế, sau một trận động đất lớn, chính lực lượng cứu hộ của nước sở tại cũng bị quá tải. Họ vừa phải tìm kiếm người mất tích, vừa phải chăm sóc người bị thương, vừa phải khôi phục điện, nước, giao thông và hàng trăm công việc khác. Vì vậy, các đoàn cứu hộ quốc tế thường phải tự mang theo gần như toàn bộ trang thiết bị để không tạo thêm gánh nặng cho nước bạn.
Một trong những lực lượng đặc biệt nhất của đoàn cứu hộ Việt Nam chính là 8 chú chó nghiệp vụ. Mỗi chú chó đều đã trải qua quá trình huấn luyện kéo dài nhiều năm. Chúng học cách phân biệt mùi của người còn sống với người đã tử vong, quen với tiếng nổ, bụi bặm, khói, bê tông và những môi trường cực kỳ phức tạp mà nhiều con vật khác sẽ hoảng sợ. Sau động đất, rất nhiều nạn nhân bị chôn dưới nhiều lớp bê tông. Có người bị kẹt ở tầng hầm, có người nằm giữa các khe hở chỉ rộng vài chục cm. Trong những trường hợp như vậy, mắt người gần như không thể nhìn được thấy gì. Thực tế trên thế giới đã có rất nhiều trường hợp người bị chôn vùi hơn 3 ngày, thậm chí gần 1 tuần vẫn được chó nghiệp vụ phát hiện và cứu sống. Chính vì vậy, trong mọi chiến dịch cứu hộ lớn, chó nghiệp vụ luôn được coi là một trong những vũ khí quan trọng nhất. Đáng chú ý, nhiều chú quân khuyển của Việt Nam lần này từng làm nhiệm vụ tại Myanmar. Chúng không phải là những tân binh mà đã có kinh nghiệm làm việc trong môi trường động đất thực sự. Việt Nam cử tới 30 y bác sĩ quân y đến từ nhiều bệnh viện quân đội. Nhiệm vụ của những bác sĩ không chỉ là cấp cứu cho những người vừa được kéo ra khỏi đống đổ nát. Họ còn khám bệnh, phát thuốc miễn phí và hỗ trợ hệ thống y tế địa phương vốn đang chịu áp lực rất lớn. Sau động đất, nhiều bệnh viện cũng bị hư hỏng nặng, một số nơi mất điện, mất nước hoặc không còn đủ giường bệnh. Trong hoàn cảnh đó, các đội quân y quốc tế giống như những bệnh viện lưu động có thể hoạt động ngay tại khu vực xảy ra thảm họa. Có thể sáng hôm nay họ đang cứu cho một bệnh nhân bị đa chấn thương, chiều cùng ngày lại chuyển sang khâu vết thương cho trẻ nhỏ, đến tối lại tiếp tục khám bệnh cho hàng trăm người đang sống trong các khu lều tạm. Đó là công việc rất vất vả, nhưng cũng là phần không thể thiếu trong bất kỳ chiến dịch cứu trợ nhân đạo nào. Và chính sự phối hợp giữa công binh, chó nghiệp vụ và quân y sẽ tạo thành một chuỗi cứu hộ hoàn chỉnh, giúp gia tăng cơ hội sống sót cho những người đang cần được giúp đỡ nhất tại Venezuela. Như vậy, đây là chiến dịch cứu hộ quốc tế thứ 3 của Việt Nam, sau Thổ Nhĩ Kỳ và Myanmar. Năm 2023, Việt Nam lần đầu tiên cử 76 quân nhân sang Thổ Nhĩ Kỳ. Đó là lần đầu lực lượng cứu hộ Việt Nam tham gia một chiến dịch động đất quy mô lớn ở nước ngoài. Mọi thứ đều mới mẻ, từ việc phối hợp với các đội cứu trợ quốc tế cho đến thích nghi với điều kiện thời tiết, ngôn ngữ và cách tổ chức hiện trường. Đến năm 2025, đoàn sang Myanmar có 80 quân nhân. Khi đó nhiều thành viên đã có kinh nghiệm từ Thổ Nhĩ Kỳ nên công việc diễn ra bài bản và hiệu quả hơn. Năm 2026, quy mô tăng lên 82 quân nhân, mang theo nhiều thiết bị hơn, nhiều vật tư hơn và đặc biệt là số lượng chó nghiệp vụ cũng nhiều hơn 2 lần trước, khoảng cách thì xa hơn. Con số tăng thêm, nhưng điều quan trọng nhất nằm ở chất lượng. Sau mỗi chiến dịch, lực lượng cứu hộ Việt Nam đều rút ra thêm nhiều bài học quý giá. Bài học về cách phối hợp, bài học về cách sử dụng công nghệ, bài học về tâm lý của người bị nạn và cả bài học về việc giữ an toàn cho chính những người đi cứu hộ. Chính những kinh nghiệm ấy sẽ giúp các chiến dịch sau này càng chuyên nghiệp hơn. Có lẽ, điều khiến nhiều người xúc động nhất không phải là những con số. Không phải là số người, không phải là số hàng, cũng không phải là số chó nghiệp vụ hay là máy phát điện. Điều đáng nhớ nhất là tinh thần của những người lên đường. Họ biết mình sắp đến một nơi rất xa. Họ biết phía trước là những đống đổ nát, những dư chấn bất ngờ, những ngày làm việc gần như không có khái niệm sáng hay tối. Họ biết nhiệm vụ là rất nặng nề, nhưng họ vẫn lên đường. Nếu nhìn rộng hơn, việc Việt Nam 3 lần liên tiếp cử lực lượng cứu hộ động đất ở nước ngoài cho thấy vị thế của nước ta đã thay đổi rất nhiều so với trước đây. Cách đây một vài chục năm, Việt Nam thường là quốc gia nhận viện trợ sau chiến tranh, thiên tai hay khó khăn kinh tế. Nhưng ngày nay, Việt Nam đã đủ năng lực để điều động máy bay, nhân lực, thiết bị hiện đại và hàng chục tấn hàng cứu trợ đến một quốc gia cách mình hơn 17.000 km. Điều đó phản ánh không chỉ tiềm lực kinh tế được cải thiện, mà còn cho thấy trình độ tổ chức, năng lực hậu cần, khả năng triển khai lực lượng và kinh nghiệm cứu hộ của Việt Nam đã đạt đến một mức độ mới. Không phải quốc gia nào cũng có thể nhanh chóng đưa một đoàn cứu hộ chuyên nghiệp sang tận bên kia bán cầu để tham gia những chiến dịch quốc tế như vậy. Mỗi lần lá cờ Việt Nam xuất hiện trong các chiến dịch cứu trợ quốc tế cũng là một lần uy tín của nước ta được tăng lên. Việt Nam không chỉ được biết đến là một quốc gia phát triển năng động, mà còn là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chia sẻ khó khăn với các nước khác khi thiên tai xảy ra. Những hoạt động như vậy góp phần xây dựng hình ảnh một Việt Nam nhân văn, hòa bình, đáng tin cậy, đồng thời giúp tăng cường quan hệ với các quốc gia, các tổ chức quốc tế, cũng như tạo thêm niềm tin để bạn bè thế giới hợp tác với Việt Nam trong nhiều lĩnh vực khác, từ kinh tế, ngoại giao đến quốc phòng và ứng phó thiên tai. Đó là cách mà lực lượng cứu hộ Việt Nam thể hiện trong các chiến dịch ở Thổ Nhĩ Kỳ, Myanmar và giờ là Venezuela. Khoảng cách địa lý có thể là hơn 17.000 km. Ngôn ngữ khác nhau hoàn toàn, màu da, văn hóa, lối sống cũng khác. Nhưng khi đứng trước một người đang bị mắc kẹt dưới đống đổ nát, tất cả những khác biệt ấy gần như không còn ý nghĩa. Điều còn lại chỉ là một mục tiêu duy nhất, cố gắng hết sức để cứu thêm được một người.
Và nếu chỉ cần cứu thêm được một mạng người thì chuyến bay vượt nửa vòng trái đất của 82 quân nhân Việt Nam cũng đã mang một ý nghĩa vô cùng lớn lao. Đó cũng là thông điệp đẹp nhất của chuyến cứu trợ lần này. Ở bất kỳ nơi đâu trên thế giới, khi con người gặp hoạn nạn, sự sẻ chia luôn là thứ có thể vượt qua mọi khoảng cách địa lý. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.